Hôm đầu tiên mình ra sân bay muộn mọi người ạ. Rất may là chuyến bay delay do thời tiết xấu, không thì mình nghỉ khỏe luôn. Thậm chí mình còn có cả thời gian ngồi ghế massage nữa. Mình đang đợi lên máy bay đây mọi người ạ, cuối cùng cũng được bay rồi. Đây là vé của mình là người check in cuối cùng của chuyến bay luôn, nên là mình được ngồi ghế thương gia mặc dù mình chỉ mua vé thường thôi. Một mình ngồi một hàng, thật sự là cảm giác giàu quá chưa quen. Thôi được rồi, bye bye Hà Nội với cái thời tiết vừa mưa vừa lạnh. Thì đây là nắng ở Huế mọi người ạ. Nhìn thấy nắng là tôi biết tôi gần đến nơi rồi. Mình đến Huế rồi. Thật sự là không có một cái kế hoạch gì hết luôn ấy, mình đang không biết phải đi đâu. Đói quá, sáng giờ chưa ăn gì. Thực ra mình có ghi 1 lít đồ ăn nhưng mà ở trong cái quyển sổ đã quên mẹ nhà rồi. Mình vừa đi được mấy bước thì gặp ngay cái bác xe ôm này, búc vội. Bác đèo mình lên thành phố lấy có 100k, chở mình đi vòng vòng tìm cái quán mình muốn ăn mà lấy thêm có 20.000. Cuối cùng cái quán đấy không mở nên là bác thả mình ở chợ Đông Ba mọi người ạ. Thế mình xà ngay vào một cái quán, làm ngay một chục bánh bột lọc với cả bánh nậm. Có nước gì ạ? Nước rửa. Eo thề rất là ngon, em rất thích bánh bột lọc 10 điểm. Menu của quán và quán đến đây mọi người ạ. Bác bán hàng rất là cute luôn, mình thấy người Huế cute lắm, ai cũng cute. Mình gọi thêm cái bánh này nữa, bánh này là bánh khoái nhưng mà cũng không ngon lắm. Ăn xong mình đã thuê xe máy và phi xe về homestay. Sahi Homestay là chỗ mình sẽ ở trong 3 đêm tới. Nhưng mà đến có hơi sớm nên là chưa được nhận phòng. Mình quyết định là để đồ lại và sẽ đi ăn chè. Quán chè hẻm này thì đã rất nổi tiếng rồi, mình không giới thiệu thêm nha. Mình đến đây chỉ để thử chè bột lọc heo quay thôi mọi người ạ. Nhưng mà thật ra nó không hợp với khẩu vị mình lắm. Ăn nó đá nhau đéo chịu được. Mình sẽ miêu tả lại đúng như này. Chè thì ngọt, xong có đá lạnh, xong rồi có vị gừng, xong cắn vào cái bột lọc heo quay thì cái bên ngoài là bột, cắn vào bên trong lại nóng vị heo quay. Cái vị nó không liên quan đến nhau. Mình đã gọi thêm một cốc chè dừa nữa. Cái vị chè này thì nó hợp với mình hơn. Chè ở đây đồng giá 15.000 nên là không tội gì mà không thử cả, rất là rẻ. Trên đường về homestay thì mình có ghé vào quán gội đầu. Gội dầu cặp 35.000, tỉa mái 15.000. Đã bao giờ chưa? Chị đấy gội đầu đúng kiểu là 100% công lực, kiểu cái não của mình muốn bay ra ngoài luôn ấy. Nhưng mà sướng nhá, tóc là bồng bềnh là thích rồi này. Ôi mình đang ở homestay mọi người ạ. Bây giờ là 2 giờ chiều. Mình yêu Huế vậy. Hiện tại thì mình đang chưa có một cái plan gì để đi Huế cả. Nhưng mà bây giờ mình nghĩ là mình sẽ ngồi và mình xem review một tí. Ngủ một giấc 4 giờ chiều mình mới dậy. Mình quyết định là sẽ đi cung An Định đầu tiên. Với mình cung An Định có kiến trúc rất là đẹp, vừa phải, tinh tế, đẹp nhất trong những điểm mà mình đi tham quan ở Huế luôn mọi người ạ. Mình đang không có ảnh đẹp đi. Đây cũng là một cái chuyện mà đi du lịch của mình cũng hơi khó đòi hỏi. Tại vì mình không ăn được góc mấy, thế là mình đang không có ảnh đẹp mọi người ạ. Mình đang tia được chỗ này có nắng. Mình sẽ chụp ở đây nhé. Bạch Thả Viên kìa. Ok, mình nghĩ là mình đã đủ ảnh ở đây rồi. Thực ra là ảnh cũng chưa ưng lắm nhưng mà về nhà edit chắc là được. Bây giờ bọn mình sẽ cùng đi đến chùa Thiên Mụ nhé. I'm gonna cry with this sunset. Oh my god, sông Dương. Oh my god, đẹp quá. Chùa Thiên Mụ đẹp lắm mọi người ơi. Hôm nào mà mọi người đi có hoàng hôn thì quá mê luôn.
Sau đó thì mình đi ăn bánh canh O Bướm. Đây là quán bánh canh mà buổi sáng mình với bác tài xế tìm mãi không thấy. Tại vì tối nó mới mở, sáng làm sao mà thấy được. Mà thật sự là siêu rẻ luôn. Mọi người nhìn bát bánh canh của mình, mọi người đoán xem bao nhiêu tiền? 20.000. 20.000. Đối với mình thì hương vị chỉ dừng lại ở ok thôi, không quá là đặc sắc nhưng mà rất là rẻ nên là đáng thử nha. Hello, day 2 in Huế. Bây giờ là 8 giờ sáng và mình đã make up các thứ xong rồi. Hôm nay mình dậy từ khá là sớm. Tại vì mọi người nhớ con chó thối hôm qua không? Eo hồi, hôm nay 5:30, 6 giờ nó đã sủa nhặng lên rồi. Mà nó sủa kiểu liên tù tì, nó không dừng, nó không cho ai ngủ ấy. Thế là mình dậy, mình nói chuyện với nó, mình công tác tư tưởng cho nó. Xong rồi nó mới im đấy chứ. Thế là mình cũng đã dậy luôn, mình đánh răng, rửa mặt các thứ xong rồi mình make up xinh đẹp. Hôm nay mình dự định là mình sẽ đi kinh thành Huế. Trước hết thì bọn mình phải đi ăn sáng đã nhá. Khúc này là tự nhiên thấy xinh rồi quay lại thôi chứ không có ý gì nha. Đây là cái homestay mọi người ạ, có một không gian bếp chung, nhà vệ sinh ở đây và phòng của mình thì nó nằm ở trên này. Đấy, cái phòng của mình mọi người thấy không? Đây là con xe Vision mà mình thuê ở Huế mọi người ạ. Chạy cái đầu nó long sòng sọc ra sợ lắm nhưng mà mình vẫn phóng 60-70 cây. Tên tiền bên tên của tôi con nè. Có gì? Đó, có tên thế nào? Tên Vừa con khoan đâu. Đây là trường Quốc học Huế mọi người ạ. Thì bây giờ mình sẽ vào đấy. Thực ra mình cũng không định đi đâu, nhưng mà trên đường đi ăn bún lại đi qua trường này thì nói chung cũng tiện đường. Tình hình là được tham quan trường từ 11:30 nhưng mà bây giờ mới là 9 giờ hơn nên là mình sẽ không vào, mình sẽ chụp một tí ảnh ở đây. Sau đó thì mình sẽ đi Đại Nội Huế nha mọi người. Huế rất là đẹp luôn. Trước hết thì phải thuê một bộ quần áo đã nha. Mình đã thuê xong cổ phục rồi. Bộ này của mình là 250, rất là đẹp. Nhân viên take care 10 điểm luôn. Kiểu em bé lo từng cái áo cái quần. Bây giờ mình sẽ đi vào trong Đại Nội nhé. Trên đường đi bộ vào thì mình có gặp bác này. Bác ấy gạ mình đi xích lô thì mình bảo là mình chỉ muốn vào Đại Nội thôi. Nhưng mà bác cứ cố giải thích thêm và giải thích rất là dài là đi tour của bác thì có đi được những cái này cái kia và cháu không phải đi bộ nhiều. Và mình nghe tiếng Huế thì cũng không hiểu lắm ấy. Nên là mình tưởng bác sẽ chở mình vào trong Đại Nội và chở mình tham quan các lăng, nhưng mà không. Bác cho mình đi một vòng ngoài và tham quan một số điểm free. Mất 200k nhưng mà dù sao thì đi xích lô cũng là một trải nghiệm thú vị. Có một cái điểm này bác đưa mình đến, mình mất 50.000 tiền vé. Nhưng mà mình thấy cái kiến trúc nó cũng rất là đẹp, rất là hay. Và mọi người cũng nên đến đây thử. Bởi vì đây là một cái bảo tàng cất giữ rất là nhiều cái hay ho. Và có một cái lối kiến trúc rất là tinh tế. Ok, cuối cùng thì cái quả tour xích lô của cái bác xích lô này cũng đã kết thúc. Và bác đấy đưa mình trở về điểm ban đầu để mình lại tiếp tục đi bộ vào trong Đại Nội tham quan. Tuyệt vời. Ok, xin phép là vlog lại một chút. Là hết cái tour xích lô đấy rồi. Mình thấy rất là 3 chấm luôn. Thực ra chủ đấy rất là nhiệt tình, đi đâu chủ đấy cũng đòi chụp ảnh cho mình các thứ. Nhưng mà bây giờ bạn bỏ 200.000 ra chỉ để đi vòng quanh cái thành này, không được đi vào, chỉ đi vòng quanh thôi. Với cả đi thăm mấy cái điểm như là Điện Long An thì mình cũng phải tự mua vé đi vào và chủ đấy đợi ở ngoài. Nói chung đi đúng một vòng đấy. Thế rất là vô thưởng vô phạt nhá. Mình vừa mới mua vé xong, vé vào cửa Đại Nội sẽ là 200.000. Mọi người nói rằng khi mà chưa vào trong Đại Nội thì coi như là chưa đi du lịch Huế, nên là mình cũng chỉ vào cho biết thôi.
Cửa ở giữa là dành cho vua đi, cửa hai bên là dành cho quan đi. Hôm qua thì ở phòng mình đã tìm hiểu một chút kiến thức về Đại Nội Huế cho đỡ bỡ ngỡ. Mình đi vào giữa trưa nên là thời tiết rất là nắng, và cứ đi 10 bước mình lại nghỉ 3 bước. Mình mặc cái bộ cổ phục kia và ngồi bệt ở cái thềm để nghỉ. Thế có đoàn khách người Pháp đi qua cứ thấy mình xong chụp ảnh mình. Buồn cười lãi, mình mệt quá thế là mình ngồi đây. Xong rồi tự nhiên có một đoàn khách Tây đến, cứ tưởng mình là gì, xong cứ chụp ảnh mình túi bụi, buồn cười lắm. Xong khen chứ, ui, you're so pretty. Thì là cái bộ này rất hợp với mình, rất hợp với mặt mình. Kế hoạch của mình là mình đi ngủ xong rồi mình dậy, mình đi mua cóc xoài ổi, rồi mình ra chùa Thiên Mụ để ngắm hoàng hôn. Nhưng mà trên đường đi thì hoàng hôn rất đẹp, đến chùa Thiên Mụ thì đã tắt nắng mất rồi, nên là mình cũng thôi và mình đi ăn cơm hến mọi người ạ. Một bát cơm hến rất ngon, rất to. Và lúc tính tiền mình ngơ ngàng bật ngửa luôn. 20.000 ạ, kèm theo một cốc nước đậu 3.000. Thừa thắng xông lên, mình phi thẳng đến quán trứng vịt lộn Bầu cực kỳ nổi tiếng ở Huế. Mình cảm giác là nguyên tối hôm đấy mình đã ăn đủ trứng cho cả một tuần. Ăn xong thì mình về homestay thôi. Nói chung mình cũng không phải là đi chơi kiểu chạy deadline ấy, nên là cứ chill. Mình ngồi đấy ăn cóc xoài ổi, xong rồi lướt TikTok, đọc sách các thứ. Tối hôm đấy thì mình có nói chuyện với một ông Tây ở homestay. Ông đấy cũng hay phết mọi người ạ. Đi một con xe Dream trong 2 ngày từ Hà Nội đến Huế. Và ông đấy cũng không có plan gì luôn, vì mục đích của ông đấy là đi đến Đà Nẵng thăm bạn và shopping. Ông ấy hỏi mình mai mình làm gì, thì mình bảo là sáng mai mình sẽ ra biển và chiều thì mình đi Lăng Khải Định. Xong sáng mai ông đấy là người dậy trước và gọi mình dậy, giục mình ra biển đón bình minh, mặc dù mình còn không mời ông ấy. Thế là mình chuẩn bị vội vàng, còn chưa kịp xong mình phải mang cả mi giả ra biển để gắn mi rồi chụp ảnh mọi người ạ. Lúc đi về thì bọn mình có share tiền mua hải sản. 1 cân cua 300.000, 1 cân tôm 200.000. Lần đầu tiên ăn sáng bằng hải sản luôn mọi người ạ. So juicy. Yeah. How like this, huh? Like deep? Deep like this. Oh. Nghỉ ngơi rồi đầu giờ chiều thì bọn mình đi Lăng Khải Định. Ôi, nắng ơi là nắng. Tình hình là bọn mình đã đến Lăng Khải Định rồi. Quá là nắng không thể chịu nổi. Theo như mình tìm hiểu thì Khải Định là vị vua kỳ quặc nhất Việt Nam. Có nhiều bài báo nói rằng ông là BD mọi người ạ. Ông phải ôm thị vệ ngủ hàng đêm và thường trang điểm ăn mặc lòe loẹt. Lăng Khải Định cũng khác hẳn so với các lăng tẩm của vua ngày xưa. Có rất là nhiều ý kiến trái chiều. Cá nhân mình nhá, thì mình cảm thấy là nó có quá là nhiều chi tiết và thực sự mình không biết tập trung vào đâu cả. Đây là một cái công trình mà khi nhìn vào mang đậm dấu ấn của vua Khải Định luôn. Như là bức tranh này, đây là bức tranh Cửu Long ẩn vân, được một nghệ nhân vẽ bằng chân và nằm ngửa trên trần nhà. Mỗi một bức tường trong lăng đều là một kiệt tác nghệ thuật kép sành sứ. Mà sành sứ thì 100% là đồ Nhật hoặc là Trung Quốc, rất ăn chơi nhá. Thi hài của nhà vua nằm ngay dưới bức tượng đồng kia, và đằng sau là hình ảnh mặt trời lặn, thể hiện cho việc là nhà vua đã băng hà. How do you feel? It's a fantastic place, so I recommend everyone to have a look. This man give this for me. Em một cười đã tự nhiên mua cái này tặng tiếp hiểu. Để nói thêm về cái ông Tây này thì tên của ông ấy là Norbert. Những cái thước phim này là ông ấy bảo mình quay bởi vì ông ấy thích tàu, nên là ông ấy bảo mình lôi điện thoại ra quay tàu đi. Mình cũng thấy khá là vui, đi một mình đến vùng đất mới cực kỳ là xa lạ và lại có những người bạn mới rất là thân thiện như thế này thì còn gì bằng, đúng không?
Rồi bọn mình lên chùa Thiên Mụ ngắm hoàng hôn. Tối thì mình đưa Norbert đi ăn cơm hến và nem lụi, nhưng mà quán không ngon và đắt nữa nên là mình không quay. Trở về homestay thì mình có quen thêm một anh này là đầu bếp ở Hồ Chí Minh và cũng đi du lịch một mình. Mà 3 giờ sáng thì anh ấy lên tàu về Hồ Chí Minh rồi, nên là bọn mình lại đi uống cà phê và đi ăn ốc. Ốc của chợ Đông Ba rất là ngon, nhưng mà có một cái là nhiều chuột nha. Oh, so good. I'm the most happiest man in the world. Mọi người ạ, tình hình là mình trễ con mẹ chuyến bay rồi. Mình đã đổi vé của mình sang ngày hôm sau về. Trong lúc tuyệt vọng ngồi ở hàng chờ sân bay, chưa biết làm gì tiếp theo thì có bác bảo vệ ra hỏi thăm mình. Bác rất là đáng yêu luôn. Nói chuyện một lúc thì mình mới biết là bác là người cùng quê mình. Và bác cũng có giới thiệu là ở Huế thì có biển Lăng Cô đẹp lắm. Thì đấy là lý do mình có mặt ở đây mọi người ạ. Khác với mọi ngày thì hôm nay khá là âm u, nhưng việc của mình là đi chơi nên là cứ chơi thôi. Hôm sau thì 6 giờ sáng mình đã có mặt ở sân bay rồi. Dù 8 giờ sáng mình mới bay. Không ai tắm 2 lần trên một dòng sông đúng không mọi người? Mọi người hỏi mình là đi một mình có buồn không? Thì thật sự là mình chẳng thấy buồn gì luôn mọi người ạ. Mình được quyết định tất cả mọi thứ trên cái hành trình của mình. Và nếu như ai có ý định đi một mình thì làm ơn xách ba lô lên và đi, miễn là đừng có trễ chuyến bay như mình là được. Mong là mọi người đã có những giây phút vui vẻ với chiếc vlog vô tri này. Và nếu như mà mọi người thấy ok la thì mọi người hãy nhấn like. Và mọi người muốn nói gì với mình thì mọi người hãy comment. Và nhớ là subscribe cho kênh YouTube bé nhỏ của mình nữa nha. Còn bây giờ thì tạm biệt và hẹn gặp lại.